cứ nói nhưng mà thích cô. Giỏi thế nhở? Đây, em đây. Đây, em đây. Đấy, bà ấy còn hay. Bà ấy chứ không. Đây. Mẹ chỉ tao xem lần đó để phải không. Đây, của em đây. Đây. Ừ. Xin bà đi. Xin đi, xin. Đấy. Đây. Của em đây. Ừ. Giỏi thế nhỉ? Đây. Nữa kìa. Kem nhá, còn nhiều kem lắm. Đấy, em đây. À, sóc cầm không nổi rồi à? Ba cái nồi thủy coi chừng nè. À, tao chỉ có chứ đâu thấy nó có mà. Cho thêm nhá. Kém mình còn nè. Có chỉ có sữa. Nó còn tiền không? À, tao chỉ có chứ mình sẽ mì nổi. Căng đập cái căng phải. Đi ra mà. Đi đâu? Hả? Ơi, điều tiền ta cái vậy đây chỉ là nó mới rồi bây giờ có uống tàu vừa uống cái trái là penny mà bay cái mặt này á. Đâu, còn bạn nào chưa được không? Đây à? Đây. Còn bạn nào chưa được không? Đây, cho bạn này một được rồi, để đâu rồi? À. Còn ai chưa được không bạn? Chưa được chứ? Lá cà của lá. Bạn này có sữa chưa? Có sữa rồi à? Đây. Ai cũng có hết rồi đúng không? Nghe chú bảo này thì các cháu phải thật là ngoan, nghe lời bố mẹ nhá, và phải học thật giỏi. Tháng sau chú lại đến, chú lại phát quà cho các cháu nhá. Còn bây giờ chú phải trở về lông trại đây. Chào các cháu nhá. Chào Bye nhá. Bà về nhá. Đi vào ơi. Bye nhá. Bye nhá. Cái xe gì cái con này? Cái xe mẹ. Cái xe thì cái bò.
Theo cái của cái này vậy vậy. Điệp cứ phải theo Tìm mẹ mày mua đã. Tìm mẹ mày đã, không cầm đi nhá. Không cầm đi đâu, đưa mẹ mày đã. Ô, đeo sợi rồi. Mẹ nó đâu này? Chồng mẹ lắm. Đi làm bố. Đây, cho bố bảo. Này nhá. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Có cái to nhất rồi. Đây bà cân anh như nào đấy chị ơi. Ôi. Đây bà cân anh như nào. Rẻ thôi Đứa này có cây không? Hôm nay nhìn tươi ngon nhỉ bà nhỉ. Ôi. Nấu này thì bao nhiêu? 10.000 một bó. Bao nhiêu cân này cô? Cái đó buổi chiều nữa. Sao ấy còn cái này nó bị sặc. Chấm. Tôi đi cho bác của ta cuộn rồi.
gieo non mưa về dần gieo non gieo mưa đắng có một chút Đây nó có hai đầu như này tiện đấy bà. Một bên này để cào cỏ này. Bên này để cuốc củ. Lấy cái này đấy bà nhỉ. Rau cái để làm cái gì? Cắt cho cháu một cái bánh kia đấy nhá. bánh trưng này bánh trưng này bà với thơm Đấy, bạn ngồi đây đi bạn. Làm gì để mấy bà? Còn cái ngày xưa mình chưa nhận nhiều nó mềm nó dẻo quá nhỉ. Thì vẫn thử bánh này. Lấy cho em 2 cái nữa. Này bà. Ăn uống lo xong rồi tí nữa đi tập bó. Bà hãy lên cho 6 cái ạ. bánh nhiêu cái 6 cái. bà luôn này nào bác về
Bà ăn quả. Bà ngồi ăn quả uống nước nhá. Vâng. Cháu đi nấu cơm rồi chút rồi bảo cháu mình ăn. Vâng. Bà ăn quả đi. Bà ơi, bà ăn dưa đi. Dưa ngon lắm bà ăn dưa đi. Đấy, bà. Ăn thử miếng. Ngọt mà bà nhỉ. Bà ngồi đây ăn dưa nhá, để cháu đi nấu cơm nhá.
cơm thôi. Hôm nay đi cả ngày các bạn đói rồi. Rồi, ăn cơm thôi. Đấy, vào đây. Ăn cơm đi. Có nước canh rau ngon lắm ạ. Vâng, ăn cơm đi. Đấy, đã thử món này rồi. Món giò ngon. Ăn bàn cơm nhá. Đây mà, thử cả món này nữa. Cái này ngon đấy bà nhỉ? Ngon. Bà, ăn cả món bí xào nữa. Nấu này ăn rau luộc nó mát mà. Thịt xào với hành tây này ăn nó hợp bà nhỉ? Bán cả rau nữa phải. Hôm nay đi cả ngày mệt rồi bà phải ăn thật nhiều nhá. Nên bà cháu mình đi cả ngày cũng mệt rồi. Ăn thật nhiều bà. Hôm nay mà cái bọn trẻ mà mình đến phát quà ấy, cháu thì cũng thường hay đi đấy lắm bà. Một tháng thì cháu cũng đến một lần. Mỗi lần cháu đến thì cháu cũng thường là chia quà cho bọn trẻ. Bởi vì khu vực đấy còn rất là nhiều khó khăn bà. Vâng. Bán nhiều vào, lần sau có dịp cháu lại đưa bà đi bà. Vâng. Hôm nay bà đi phát quà cùng cháu ấy, bà thấy bọn trẻ như nào? Bọn trẻ ở đấy thông minh lắm bà. Vâng. Nó thông minh lắm, ngoan lắm. Vâng. Ở khu vực đấy thì còn rất gặp nhiều khó khăn ấy, nhưng cháu cũng hay thường xuyên lên đấy. Vâng.